Thưa quý vị và các bạn, một mùa xuân mới lại về với quê hương đất nước thân yêu của chúng ta. Phút giây thiêng tiễn biệt năm cũ, chào đón năm mới, ai cũng thấy trộn rộn xốn xang. Cùng nhau thắp nén hương thơm lên bàn thờ tiên tổ và tưởng nhớ tới những người có công với nước. Nâng chén rượu đào, cầu chúc cho nhau những điều may mắn, tốt lành và thưởng ngoạn tiếng hát chèo mượt mà, tha thiết, khúc hát văn chan chứa tình quê. Truyền hình Thái Bình xin chuyển tới quý vị và các bạn khúc hát Chào Xuân của tác giả Văn Nhân do lớp diễn viên trẻ Nhà Chèo Thái Bình thể hiện. Bye.